Vào 6 giờ 15 phút chiều tháng 7 năm 1996, mùa du lịch cao điểm ở Anh, phi công và các hành khách đang bay trên cánh đồng lúa mì ở Wiltshire. Họ chiêm ngưỡng khung cảnh xung quanh rất kỹ. Những cánh đồng lúa mì bên dưới đều gọn gàng và nguyên vẹn. Nhưng chỉ 15 phút sau, khi bay trở lại, họ bất ngờ phát hiện thấy một mô hình xoắn ốc khổng lồ xuất hiện trên cánh đồng lúa mì, ngay bên cạnh di tích Stonehenge nổi tiếng. Vậy điều gì đã xảy ra? Theo khoa học, con người là sinh mệnh thông minh nhất trên trái đất, nhưng liệu có sinh vật ngoài hành tinh nào khác tồn tại trong vũ trụ hay không? Đây luôn là điều mà con người và các nhà khoa học muốn biết. Vì suy cho cùng, con người cũng chỉ là một sinh mệnh nhỏ bé trong vũ trụ bao la. Thuận theo thời gian, con người đã phát hiện ra nhiều sự kiện mà khoa học không thể giải thích được. Sự kiện vòng tròn trên cánh đồng là một trong số đó. Vậy những vòng tròn kia đang truyền tải thông điệp gì? Crop circle, nghĩa là vòng tròn trên cánh đồng, đề cập đến một mô hình hình học, được tạo ra bằng cách san phẳng cây trồng trên các cánh đồng lúa mì, hoặc các cánh đồng khác thông qua một lực không xác định. Hiện tượng bí ẩn này đôi khi được gọi là crop formation. Việc cây trồng bị san phẳng, đổ rạp, và những vết cháy xém trên thân cây trong vòng tròn, không thể làm được bằng cách thông thường của con người. Trước đây, sinh viên Học viện Công nghệ Massachusetts đã cố gắng bắt chước hiện tượng này bằng cách dùng thiết bị tự chế, nhưng không thành công. Cho đến nay, vẫn chưa có ai hay tổ chức nào giải thích được hiện tượng này là do thiết bị hay nhờ phương pháp nào tạo ra. Điều thực sự kỳ lạ là, cây trồng không phải bị đổ rạp liên tiếp thành một mảng, mà chúng theo quy luật xoắn ốc, những đường ranh giới trong khu vực tạo hình, làm nổi bật rõ ràng một khu vực nhỏ còn nguyên vẹn, dường như là tạo thành một mê cung phức tạp. Hơn nữa cây trồng bị đổ rạp theo một hướng, và phân bố theo hình xoắn ốc trơn tru, cuối cùng nhất loạt hướng vào trung tâm của khu vực bị đổ. Mặc dù những cây trồng này bị đổ ngã, nhưng thân cây vẫn không bị gãy, chúng chỉ ngăn nắp trật tự nằm rạp mình xuống. Nghiên cứu thực tế cho thấy, sức sống của chúng thậm chí còn mạnh mẽ hơn những cây bình thường. Nếu muốn thấy được hình ảnh toàn diện và hoàn chỉnh, chúng ta cần phải nhìn bao quát từ trên không xuống. Nhiều người tin rằng, các vòng tròn trên cánh đồng được tạo ra trong một đêm ngắn ngủi, và nó rất có thể là một kiệt tác của người ngoài hành tinh. Họ cũng tin rằng, nơi xuất hiện nhiều vòng tròn trên cánh đồng cũng là nơi xuất hiện UFO. Đã có hơn chục người từng tận mắt chứng kiến cách UFO tạo ra các vòng tròn. Các nhân chứng nói rằng, chỉ cần mấy chục giây là UFO đã có thể dễ dàng tạo ra các vòng tròn. Vì vậy, họ nói rằng đó là một kiệt tác của sự sống ngoài trái đất, và nó cũng là ký hiệu người ngoài hành tinh lưu lại trên trái đất, hoặc có lẽ họ đang đùa cợt với con người chúng ta. Sự xuất hiện của các vòng tròn trên cánh đồng mang lại căn cứ và nhận định mạnh mẽ cho những người luôn tin rằng có tồn tại sự sống thông minh tiên tiến khác ngoài con người trong không gian vũ trụ. Quay lại những gì diễn ra trên cánh đồng lúa mì tại Wiltshire, có thể thấy, đây là các vòng tròn trên cánh đồng phức tạp nhất mà con người từng thấy vào thời điểm đó. Khi nghiên cứu, người ta phát hiện rằng 149 vòng tròn nhỏ đã tạo nên thứ khổng lồ này. Đường kính chúng dao động từ 30 cm đến 15 m, tạo thành một đường dài đến 280 m. Sự kết hợp của một số hình tròn trong vòng tròn trên cánh đồng này rất giống với một cây thánh giá của người Celtic. Khi đó không ai biết nó được hình thành như thế nào chỉ trong vòng 15 phút. Thật là một điều đáng kinh ngạc. Điều tra viên Freddy đã cùng một nhóm 11 người đi xem xét hiện tượng trên, và họ phải mất đến 5 giờ đồng hồ để kiểm tra toàn bộ các chi tiết đó. Nhóm điều tra phát hiện, vòng tròn trên cánh đồng này vô cùng tinh xảo, từng vòng xoáy đều hoàn hảo, hoa màu không bị hư hại, và không có dấu chân của con người. Khi tiến vào trong vòng tròn thì la bàn lập tức bị hỏng, từ trường bị xáo trộn. Theo ước tính của các nhà điều tra, phải mất trung bình 1,53 phút để hoàn thành một vòng tròn nhỏ trên cánh đồng mà không bị phát hiện. Đó là còn chưa tính đến làm thế nào để tạo ra một bề mặt xoáy chôn ốc hoàn hảo giống như máy tính. Một nhà sinh học phân tử đã vào bên trong để xem và nói rằng, ông cảm thấy như thể bị chiếu tia gamma mạnh và rất chóng mặt, nhưng sau một giấc ngủ ngắn thì đã trở lại bình thường. Sau đó, một số nhà ngôn ngữ học và nhà huyền bí học cũng đã giải nghĩa những mô hình này. Họ nhận thấy rằng, những biểu tượng này rất giống với một ngôn ngữ cổ xưa, đó là tiếng Do Thái cổ. Họ đã giải mã những hoa văn này theo ngôn ngữ cổ đại, cuối cùng đưa ra hai cách giải thích về những biểu tượng kỳ lạ này.
hoặc là chúng do thần sáng tạo của người Ai Cập cổ đại tạo ra, hoặc là do thần trí tuệ của người Sumer tạo ra. Sau đó, các nhà ngôn ngữ học cũng giải mã những ký hiệu này theo nhiều cách khác nhau, và họ thu được 8 chữ. Ta là người sáng tạo ra các ngươi. Mặc dù nghe có vẻ hoang đường, nhưng đây thực sự là nghĩa đen mà các nhà khoa học đã giải mã được từ vòng tròn trên cánh đồng. Nó có thể chỉ ra rằng, con người không phải là sinh mệnh duy nhất trong vũ trụ, mà còn tồn tại những sinh mệnh thông minh cao cấp hơn. Bây giờ, chúng ta hãy đến với những nghiên cứu về crop circle của kiến trúc sư Michael Glickman. Michael Glickman là một kiến trúc sư, nhà thiết kế và tác giả, người được biết đến trong suốt 3 thập kỷ qua với tư cách là một groupie hàng đầu thế giới. Ông vừa mới qua đời ở tuổi 79. Groupie là từ dùng để chỉ những người tin rằng vòng tròn và các mô hình hình học xuất hiện trên các cánh đồng mỗi mùa hè chính là dấu vết của người ngoài hành tinh để lại. Vòng tròn trên cánh đồng là một hiện tượng gần như chỉ có tại Anh. Trong suốt 30 năm qua, đã có hàng nghìn trường hợp báo cáo về những vòng tròn ấy xuất hiện tại quốc gia này. Glickman bắt đầu hứng thú với các vòng tròn trên cánh đồng vào năm 1990. Khi ấy ông bắt đầu tìm hiểu những giả thuyết cho rằng các hình thù hình học có thể là dấu hiệu của người ngoài hành tinh muốn truyền tới con người. Ông nói rằng, tôi không nghi ngờ gì về việc có rất nhiều trí tuệ siêu việt ngoài kia muốn liên lạc tới trái đất. Họ không nói tiếng Anh. Vậy ngôn ngữ phổ thông của họ là gì? Đó là các con số và hình thù. Ông tiếp tục tiến hành các diễn giải toán học trừu tượng liên quan đến hình học phức, xuất bản sách, mà nổi bật là cuốn Crop Circle, The Bone of God. Ông còn thuyết trình về hiện tượng này trên khắp thế giới. Năm 1991, Doug Bower và Dave Chorley, hai nghệ sĩ gạo cội từ Southampton, Anh, đã khẳng định rằng từ cuối những năm 1970 đến đầu những năm 1990, để phục vụ cho giải trí, họ đã tạo ra 200 hình tròn, điểm xúc xắc, mặt dây chuyền, mặt trăng lưỡi liềm và hình xoáy nước bằng những tấm ván gỗ, một con lăn vườn và một sợi dây thừng. Hàm ý nói rằng, những hình tròn trên cánh đồng kia là con người hoàn toàn có thể tạo ra. Thậm chí, còn có một trang web tên Circle Maker, cung cấp đầy đủ chỉ dẫn để làm điều này. Nhưng Glickman tin rằng, tỷ lệ chuẩn xác của một số mẫu vòng tròn đó, dạng phân dạng, xoắn ốc, hoàn hảo đến mức không thể nào là sản phẩm do con người tạo ra. Bởi không một bàn tay người nào có thể đạt được độ chính xác như vậy. Ông khẳng định, những kẻ lừa bịp tạo nên các vòng tròn giả, thường nói rằng, họ làm việc trong bóng tối, im lặng, bí mật, và tạo ra thứ gì đó hoàn hảo tuyệt đối. Nhưng là một kiến trúc sư, tôi hiểu biết về hình học, và nhận thấy điều đó là không thể. Năm 2010, ông khẳng định trong một cuộc phỏng vấn với tạp chí Sunday Telegraph rằng, con người chưa bao giờ làm ra được một vòng tròn chất lượng đến như thế này. Chúng tôi đã được chứng kiến những công trình mà họ làm, và chúng có chất lượng không cao. Nó giống kiểu sự khác biệt giữa một bữa ăn 5 sao tại Lyon với một chiếc bánh hamburger Big Mac vậy. Giống như nhiều người khác, Glickman ban đầu tỏ vẻ hoài nghi về những vòng tròn này. Nhưng chính vẻ đẹp, độ chi tiết, và hoàn hảo về mặt toán học của một số thiết kế đã sớm thuyết phục ông rằng chúng được tạo ra bởi người ngoài hành tinh. Năm 1998, Glickman chia sẻ với tờ Guardian rằng, tôi đã quỳ xuống và bật khóc trước công trình vòng tròn đó. Tôi hiếm khi như thế này, nhưng công trình đó vô cùng đẹp, ngoài sức tưởng tượng. Cây trồng được tạo thành những nét vẽ lớn và uyển chuyển như của một họa sĩ bậc thầy, các đường cắt tỉa vô cùng gọn gàng và tinh tế. Tôi cảm thấy như đang ở tận cùng của sự thỏa mãn vậy. Năm này qua năm khác, tôi dần tìm hiểu kỹ hơn về những vòng tròn này. Ông phát biểu vào năm 2012 rằng, mọi thứ vẫn hoàn toàn bí ẩn. Tuy nhiên, ông vẫn khẳng định, những vòng tròn trên các cánh đồng là hiện tượng quan trọng nhất trên hành tinh. Vậy còn các bạn có tin rằng những vòng tròn này là sản phẩm của người ngoài hành tinh hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hãy đăng ký kênh, like và share để đón xem các video tiếp theo.